Xin được chào mừng quý vị đã trở lại và kết nối với chương trình đập hộp máy Gia-xích có thật là tiện thích. Thì trong mỗi video clip thì chúng tôi mong muốn là truyền tải đến quý vị và các bạn những cảm nhận từ ánh mắt, từ cái nhìn, từ cái chạm để có thể đưa ra những quyết định lựa chọn sản phẩm máy hàn, máy cắt nào chính hãng của Gia-xích để có thể phục vụ cho cái công việc đó là chế tạo cơ khí của mình. Và ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị và các bạn một dòng sản phẩm chuyên biệt để có thể giúp cho quý vị hàn và chế tạo ra những cái sản phẩm phục vụ cho ngành nông nghiệp, phục vụ cho ngành y tế, phục vụ cho các sản phẩm dân dụng. Xin được giới thiệu với quý vị siêu phẩm mới nhất Gia-xích Tích 250A. Và người sẽ cùng đồng hành với Mạ Quân trong chương trình trải nghiệm ngày hôm nay, xin được giới thiệu với quý vị chủ cơ sở Đăng Trần, chuyên sản xuất các lĩnh vực đó là về kinh doanh hàng dân dụng và chế tác hàng dân dụng. Chào anh, chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ trực tiếp tìm hiểu máy hàn Gia-xích Tích 250A, đồng thời sẽ chia sẻ một cách chân thực chất cùng với các bạn về quá trình sử dụng máy. Tại xưởng cơ khí của anh thì bây giờ anh đang sản xuất chuyên biệt các dòng sản phẩm nào anh? Xưởng của chúng tôi nhận các cái đơn hàng chủ yếu đồ gia dụng như tủ, kệ, giá treo quần áo và các cái hàng dân dụng khác. Quá tuyệt vời, rất là thiết thực với cuộc sống. Ngày hôm nay là cái dòng sản phẩm Gia-xích Tích 250A là một cái dòng sản phẩm mà đang được cái đón nhận của rất nhiều những cái chủ cơ khí chuyên sản xuất hàng dân dụng, bởi vì những cái lý do thứ nhất là tăng được năng suất, thứ hai là cái mồi hồ quang dễ, dòng hàng ổn định, và đặc biệt đó là cái độ bền của cái dòng máy đó là Gia-xích Tích 250A là cực kỳ bền đó nè. Vậy thì cái đời mới này tích hợp cả cái hàn tích và hàn que đúng không? Đúng ạ. Ngoài cái việc tích hợp là được cái hàn tích và hàn que đó thì anh có thể hàn được nhiều cái chất liệu kim loại khác nhau, và đặc biệt là hàn ở cái độ dày từ 0,8 đến 10 mm. Với dòng Gia-xích Tích 250A thì có gắn một loa cảnh báo âm thanh. Thì trong quá trình mà chúng ta thay đổi tần số hoạt động của máy và chúng ta có thể là nhận được cái cảnh báo của máy thì dễ dàng nhận biết là máy đang hoạt động trong tình trạng như thế nào. Đấy, và cái vị trí phát âm thanh nó nằm ở đây. Hay quá. Qua nghe giới thiệu của anh ấy, tôi rất háo hức và nhanh chóng muốn được test máy và kiểm hàng ấy. Cái nhu cầu muốn test thử của anh thì em cũng rất là sẵn sàng, nhưng mà chúng ta lại tiếp tục tìm hiểu những cái cấu tạo và tính năng tiếp theo nữa đi. Chúng ta sẽ đến với phần sau nhé. Chúng ta sẽ cùng nhau trải nghiệm cái kết cấu bên ngoài của Gia-xích Tích 250A. Anh thấy diện mạo bên ngoài quen thuộc không anh? Vâng. Về thực tế thì xưởng của chúng tôi cũng đã sử dụng khá nhiều máy của Gia-xích. Vâng. Vì vậy khi tiếp xúc với cái dòng sản phẩm mới Tích 250A thì tôi cảm thấy không lạ lắm. Qua kinh nghiệm thực tế của tôi và thể hiện trên mặt máy thì chúng ta thấy nó có 4 cái núm chức năng chính như sau. Một đấy là núm điều chỉnh dòng hàn. Thứ hai là núm điều chỉnh thời gian trễ khí. Thứ ba là núm điều chỉnh thời gian kết thúc dòng hàn. Và thứ tư là cái nút chuyển chế độ hàn tích sang hàn que. Anh nói hoàn toàn chính xác. Cái điều anh vừa chia sẻ là em thấy là anh có rất nhiều kinh nghiệm trong quá trình sử dụng những cái máy hàn như thế này. Và ngoài ra thì chúng ta còn biết một vài cái tín hiệu đèn. Ở đây là cái tín hiệu báo đèn nguồn, và trên đây đó là cái tín hiệu báo mà báo quá nhiệt. Khi mà chúng ta hàn lâu quá mà nhiệt độ cao quá nó sẽ báo nhiệt tại khu vực này. Cái đó là tại khu vực ở dưới này thì chúng ta có cực dương. Chúng ta nếu mà hàn que thì nối với lại que hàn, và cực âm thì chúng ta sẽ nối với lại cái kìm mát, đúng không ạ? Cái đó là chúng ta có dây cắm công tắc cò tại khu vực này kết nối với lại dây cắm bảo vệ. Anh em chúng ta sẽ cùng xem ở đằng sau máy nó có cái điều gì đặc biệt anh nhé. Đây là công tắc để chúng ta vận hành tắt và mở máy. Đây là cái dây nguồn nối với ổ điện vào trong máy của chúng ta nhé. Và đây là cái đầu mối nối giữa cái bình khí ga vào trong máy. Và điều đặc biệt đây là cái quạt tản nhiệt. Anh hàn trong thời gian lâu rồi, trong cái thời tiết nó nóng mà cái quạt tản nhiệt này nó cứ làm mát hoài, như vậy là cái máy chúng ta hoạt động bền bỉ lắm anh.
Em thấy là thời gian anh hàng rất là nhanh anh. Như vậy là vật phẩm đã hoàn thành xong rồi. Đó là một cái mẫu khung inox và anh đã hàng bằng cái tính năng đó là hàn tích. Cái cảm nhận của anh như thế nào? Tôi rất hài lòng về kết quả đã làm này. Vâng, để em xem nha, cho quý vị khán giả là nhìn cận cảnh cái sản phẩm mà anh hồi nãy anh hàng em nghĩ chắc khoảng cũng hơn phút thôi anh nhỉ? Hơn 1 phút. Anh Đây, thấy không? cái mối hàng này quá thẩm mỹ luôn. Đẹp. Đây. Và Này là mô hình quang dễ vâng, và dòng hàn thì ổn định. vâng, máy vận hành tốt, êm, đúng không anh? Rồi, anh đã nở một nụ cười thật tươi với dòng sản phẩm Yastic 250A. Và đây thành phẩm mà chúng ta cũng đã thấy rồi, quá đẹp mắt, quá nhanh, quá tiện lợi. Và ngay từ bây giờ nếu như quý vị đang theo dõi video này, nếu thích sản phẩm nào, thích về cái tính năng nào của Yastic 250A thì hãy bình luận xuống phía dưới trên trang Yastic Video của chúng tôi. Và đặc biệt là quý vị nào vẫn chưa có những trải nghiệm giống như anh ở đây thì có thể nhanh chóng trải nghiệm, hoặc là quý vị đang có nhu cầu mua sản phẩm Yastic 250A về để gia tăng cái công suất cho xưởng của quý vị, hãy nhanh chóng đặt qua điện thoại hotline của chúng tôi. Và đặc biệt là giá thành rất là rẻ, chỉ có hơn 6 triệu đồng thôi mà gia tăng năng suất, đem lại hiệu quả kinh tế cao. Thôi, chúng ta đã có một thời gian rất là tuyệt vời tại xưởng sản xuất cơ khí của Wellcome, và đặc biệt là trải nghiệm rất là rõ về cái tính năng công dụng của Yastic A250. Cảm ơn anh đến đây với chúng tôi và hy vọng là anh sẽ đem kinh nghiệm này về để phát triển cái xưởng cơ khí của mình ngày càng tốt hơn nữa, và đem cái tin này chia sẻ cho những người đồng nghiệp của mình để tin tưởng và sử dụng các dòng sản phẩm của Yastic anh nhé. Rồi, Rồi, cảm ơn anh.